Chào các bạn đã quay lại với kênh Cua Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm kim chi Việt Nam nha các bạn. Món ăn hấp dẫn, luôn đắt hàng khi bày bán trong các siêu thị. Cách làm có nét tương đồng với kim chi Hàn Quốc, nhưng mùi vị lại mang nét đặc trưng rất riêng, không thể lẫn vào đâu. Vị ngọt đậm đà vừa vặn của kim chi Việt Nam, bảo đảm ăn một lần là nhớ hoài luôn. Ăn với cơm trắng thôi cũng bắt nữa. Nguyên liệu đa dạng vui mắt, lại rất phù hợp để chống ngán cho mùa lễ Tết. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu cần có để chúng ta chuẩn bị ha. Trước tiên mình sơ chế các loại rau củ nha. Mình sẽ cắt cải thảo trước ha. Mình dùng cải thảo loại này, phần bẹ lá nhiều cho giòn ha. Lấy bẹ lá ra nè, và cắt ra thành miếng to một chút, dài khoảng 3-4 phân như vậy nè. Vì chút ngâm muối á, nó teo lại nữa nha các bạn. Mình dùng khoảng nửa bắp thôi. Cắt xong rồi mình cho qua thao. Làm kim chi theo kiểu Việt Nam á, thì sử dụng rau củ rất đa dạng. Bạn nào thích gì thì mình sử dụng đó nha. Bông cải này á, mình cắt miếng vừa như vậy nè. Bông cải này ăn giòn lắm nghe. Dưa leo thì mình chẻ ra, bỏ phần ruột, để nguyên vỏ. Xong rồi mình cắt xéo ra, độ dày khoảng 1 cm là được. Cà rốt mình bào vỏ, tỉa hoa cho đẹp ha. Cắt độ dày khoảng 3 mm. Dùng cái sắn này mình sắn thêm một ít nữa ha. Không mỏng quá để khi ăn á, giòn hơn nha các bạn. Củ cải trắng các bạn làm tương tự như vậy luôn nha. Tổng cộng lượng rau củ đã cắt xong á, là 2,2 kg đó các bạn. Tiếp tục mình sơ chế các nguyên liệu thơm nè. Gừng thì mình đã cạo vỏ và rửa sạch. Mình chia ra làm đôi. Một nửa sẽ xay, còn một nửa thì mình cắt sợi ra ha. Ớt này mình đã lấy hột ra rồi. Mình rửa qua nước muối pha loãng để diệt khuẩn nha. Cắt nhỏ nó ra. Tỏi cũng rửa qua nước muối luôn ha. Rồi cắt nhỏ ra và cho vô cối luôn. Hành tây mình sử dụng 1/4 củ, tương đương khoảng 60 g. Hành tây cũng vậy ha. Mình rửa qua nước muối và cho vô chung để chút nữa mình xay ha. Tiếp theo mình sẽ ngâm muối để diệt khuẩn và giúp rau củ trở nên dẻo và giòn hơn. Cho vào nửa lít nước. Mình cho 2 muỗng canh muối và trộn đều lên cho muối nhanh tan ha. Cà rốt và bông cải trắng. Bạn cho mỗi thứ 1 muỗng canh muối và cho vô một ít nước cho muối nhanh tan. Củ cải trắng này á, mình cho hơn 1 muỗng canh chút xíu. Dưa leo thì mình cho 1 muỗng canh muối, trộn đều lên cho dưa ngấm muối. Cho vào một ít nước cho muối nhanh tan. Củ cải có vị nồng nên mình cho muối nhiều hơn chút để khử nha. Mình sẽ ngâm tất cả các rau củ này khoảng 1 tiếng nha. Cứ sau 20 phút thì các bạn nhớ trộn lên cho rau củ ngấm muối. Đối với củ sen, mình đã mua được cắt sẵn nè và bảo quản trong gói như vậy nè. Mình cho ra rổ để cho ráo nước ha. Sau đó mình cho nước sôi vào nồi và cho củ sen vào luộc trong 5 phút.
Tiếp theo mình sẽ nấu nước ngâm kim chi, gồm có 600 g đường, 200 ml nước mắm, 300 ml giấm. Khuấy tan và bật bếp ở lửa vừa thôi. Nấu sôi hỗn hợp. Khi đường tan và sôi đều là được ha. Mình để đây chờ nguội nha. Sau 1 tiếng rồi, mình kiểm tra thấy rau củ đã dẻo rồi nè. Mình đi xả nước để loại bỏ muối ha. Mình xả với nhiều lần nước nha. Xong rồi thì mình cho vô túi vải này để vắt cho thật ráo nước. Mình làm tuần tự cho từng loại nha các bạn. Vắt xong thì mình cho ra cái thau này luôn. Tiếp theo thì mình trải rau củ ra cái tràn hoặc mâm. Mở quạt hong gió cho nó nhanh khô nước nha. Đảm bảo khô ráo như vậy, kim chi sẽ dễ hút lượng nước ngâm, đồng thời bảo quản được lâu hơn. Lượng hành tỏi ớt cho vào cối lúc nãy á, mình cho thêm vài muỗng canh hỗn hợp nước ngâm đã nấu vào xay cùng cho dễ ha. Mình xay nhuyễn nha các bạn. Nhuyễn như vậy là được rồi nè. Tiếp theo mình cho hỗn hợp đã xay vào chung với nước ngâm và mình sẽ cho thêm 6 muỗng canh ớt bột Hàn Quốc để tạo màu đẹp cho kim chi. Trộn đều lên. Ớt này rất thơm và ít cay. Các bạn có thể dùng nhiều ớt sừng tươi, loại ít cay cũng cho màu đẹp và cũng rất ngon nha các bạn. Ớt thì tùy thích mà các bạn dùng ha. Thơm quá luôn. Sau 30 phút hong quạt, rau củ cũng đã khô nước như vậy nè. Được rồi đó các bạn. Mình sẽ trộn sốt luôn ha. Cho tất cả rau củ vào thau lớn cho dễ trộn nè. Cho hết hỗn hợp sốt vào. Trộn đều lên. Trộn cho thật đều nha các bạn. Mình dùng bao tay cho dễ trộn nha. Sau đó mình cho ra thố thủy tinh này ha. Cho kim chi hết qua cái thố này. Và dàn ra cho thật đều. Các bạn có thể dùng hũ sành cũng được. Nếu dùng hũ nhựa phải có chứng nhận BBA Free nha các bạn. Hũ cũng phải sạch sẽ và khô ráo nha. Mới làm thôi mà mùi kim chi bốc lên thơm quá các bạn ơi. Xong rồi mình đậy kín nắp. Khoảng nửa ngày thì mình mở nắp và trộn kim chi đều lên một lần nữa để cho kim chi được ngấm đều nha. Và mình để ở nhiệt độ phòng nha các bạn. Hũ kim chi của mình đã được 2 ngày rồi. Mình cùng xem và thử thành phẩm nha. Thơm quá các bạn ơi. Màu đỏ của ớt nhìn hấp dẫn chưa nè. Mình gấp ra đĩa và thử nha. Cà rốt, củ cải, dưa leo, củ sen, mọi thứ đều rất giòn, thơm nữa nha. Vị chua ngọt vừa phải, xen lẫn hơi mặn mặn, dễ ăn lắm. Vị cay nồng của ớt nữa, hấp dẫn không thua gì kim chi Hàn Quốc đâu nha. Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Rất dễ làm phải không nè? Món này dùng kèm với các món mặn trong bữa cơm hàng ngày đều rất hợp. Ăn kèm với thịt nguội và giò chả ngày Tết thì hết sảy luôn nha. Nếu muốn giữ ăn lâu hơn, các bạn nên cho vào ngăn mát tủ lạnh để bảo quản nha. Kim chi rất đa dạng, mỗi loại có vị ngon đặc trưng riêng. Bạn nào thích kim chi Hàn Quốc, kim chi củ cải, kim chi dưa leo thì mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Các bạn vào tham khảo nhé. Chúc các bạn thành công với kim chi Việt Nam nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem video mới nhất trên kênh Cuba Bình Dương.
Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.